Người chơi mới solo cấp cao nhất. Chương 23. Sau khi kỹ năng phước lành của những vì sao hoạt động, Teresa đã được hồi sinh. Dù vết thương chưa phục hồi hoàn toàn, cô vẫn gượng cười với Jinhee. Mà lúc này, nữ hoàng đã biết mình bị Jinhee lừa nhốt trong chiếc nhẫn, nên mụ mắng chửi không ngừng. Mụ kêu gào Veloz giết chết cậu ta, nhưng bên kia vẫn không có động thái gì. Lúc này Teresa có hàng ngàn câu muốn hỏi cậu, nhưng thời điểm hiện tại quả thật không thích hợp, nên cô đành lo việc trước mắt đã. Mà, lũ thuộc hạ của nữ hoàng cũng đã đánh hơi được điều gì đó không ổn nên bắt đầu hành động. Veloz ở một phía đã sử dụng huyết chú, bất kể lúc nào cũng có thể tấn công đám người Jinhee. Gã gào nên giận dữ. Nhà ngươi nghĩ sẽ sống sót rời khỏi đây sau khi phản bội chủ nhân sao? Cùng với đó là bộc huyết cấp 13 được kích hoạt. Lập tức, một bức tường máu cao như tòa nhà 4 tầng bao quanh hai người Jinhee. Nhìn thấy thế công của đối thủ, Jinhee cũng lập tức kích hoạt hỏa nguyên tố cấp 5. Chỉ thấy sau khi triệu hồi hỏa chủng, một đoàn liệt hỏa tản ra 4 xung quanh rồi trực tiếp chiến đấu với tường máu. Sau khi thực hiện xong kỹ năng, Jinhee quay lại nhắc nhở Teresa giải thoát cho đám con tin. Như hiểu ý, cô đến chỗ bọn họ, ngay lập tức kích hoạt thập giá, giải thoát trước hết cho đội trưởng Chunhwa. Mà lúc này, Jinhee đã bị đám thuộc hạ của nữ hoàng vây kín. Ở bên kia chiến tuyến, Veloz cũng đang thắc mắc tại sao Jinhee lại có sức mạnh đủ sức phá hủy ma thuật của hắn. Jinhee tiết lộ, dù kỹ năng của cậu yếu hơn nhưng vẫn phá được bộc huyết là do chúng khắc chế lẫn nhau. Tranh thủ lúc giải thích cho tên đó, Jinhee kích hoạt Tử Địa Kiếm. Tức giận vì bị phá phép thuật, Veloz bèn dùng hắc chiến hồn. Hắn tuyên bố: câm mồm đi túi máu, nếu ma thuật không giết được ngươi thì hãy để kiếm của ta làm điều đó. Mau phá hủy chiếc nhẫn và giải phóng cho chủ nhân của ta. Ngay tức khắc, đám ma cà rồng liền lao về phía Jinhee. Một thời gian sau, Chunhwa lúc này không dám tin vào những gì mình nhìn thấy là sự thật. Chỉ trong thời gian ngắn, Jinhee đã đánh bại toàn bộ lũ tay sai của nữ hoàng. Anh hỏi Teresa gã đeo mặt lạ đó là ai. Đoán chắc Jinhee không muốn để lộ danh tính với người khác, Teresa bịa ra câu chuyện về một gã qua đường tốt bụng. Sau khi giải quyết nốt Veloz, Jinhee tiến lại chỗ cô nàng. Nhìn anh ta, cô mỉm cười trách cứ. Đau thật, đây là lần đầu tiên tôi chết đấy, mà còn do đồng đội của mình. Nhưng không phải ta đã thành công hay sao? Jinhee an ủi. Mỉm cười, cô xác nhận lời anh nói, nhưng những giọt nước mắt bất chợt lăn trên gò má cô. Dưới lớp mặt lạ, Jinhee cũng cảm thấy khó xử trước cảnh tượng này. Teresa đã tưởng như tất cả sẽ phải chết, nhưng nhờ có anh ta mà mọi người được cứu. Cô chính thức cảm ơn Jinhee. Sau lời cảm ơn, thông báo của hệ thống báo lại, Jinhee đã đủ điều kiện sao chép phước lành của những vì sao. Nhanh chóng hệ thống đã lưu nó vào ký ức của thế giới. Vậy là cậu đã có được kỹ năng hồi sinh từ cô bé. Biết mình có hơi thất thố trước mặt anh chàng, cô vội lau đi nước mắt. Cô hỏi anh tại sao lại biết mình có thể hồi sinh, nhưng Jinhee nói rằng đó chỉ là may mắn. Hai người sau đó đi vào trong hậu điện. Khi chuẩn bị vơ vét số thánh vật ở đó thì Chunhwa xuất hiện. Hắn ngăn cản hai người không được động vào những thứ đó, vì tất cả vật phẩm lấy được từ cuộc chinh phạt đều thuộc về hội Ban Hà. Nghe vậy Jinhee liền nghiêm giọng dọa nạt. Thấy vậy Chunhwa cũng phải xuống nước thương lượng, hắn muốn dùng coin hoặc tiền mặt để trả công cho Jinhee. Nghe đến đây thì cậu ta cũng đã mất dần kiên nhẫn với tên này. Cậu chỉ vào đám thánh vật rồi nói với Chunhwa: nếu cậu muốn thì cứ lấy đi, tuy nhiên nếu có việc gì xảy ra thì tôi không chịu trách nhiệm nhé. Bỏ ngoài tai lời cảnh báo của Jinhee, Chunhwa vội lao đến đống vật phẩm. Vừa đi vào trong, hắn liền chú ý đến mảnh vỡ trượng của Merlin. Đưa tay ra định lấy, hắn thầm nghĩ với những thứ này, danh tiếng của hắn sẽ được tăng cao. Nhưng vừa chạm tay vào chiếc quyền trượng, một bùa hại đã được yểm lên tay hắn. Nhìn vào dấu ấn, hắn vẫn chưa hiểu chuyện gì xảy ra. Đứng phía sau, Jinhee giải thích, hắn đã bị trúng lời nguyền. Tất cả thánh vật ở đây chỉ có thể lấy đi an toàn khi nữ hoàng bị giết. Nhưng hiện giờ đang kẹt trong chiếc nhẫn của Jinhee. Ít phút sau, lời nguyền đã có tác dụng, lông trên người Chunhwa từ từ rụng xuống. Mà cô nàng Teresa khi thấy bộ dạng Chunhwa lúc này cũng phải che miệng hoảng hốt. Thấy thế, Jinhee vội đưa cô nàng tránh đi chỗ khác. Cùng thời gian đó, tại lối vào tháp thí luyện, những người đại diện cho hiệp hội thức tỉnh đã đứng chờ ở đây hơn 5 tiếng đồng hồ. Mà mục tiêu họ đang nhắm tới lại là Jinhee. Khi tất cả đều đã bắt đầu mất hết kiên nhẫn thì thông báo hiện lên. Di tích hành lang sa ngã đã được chinh phục. Ngay sau đó, đội tấn công và những người tham gia cuộc chinh phạt lần lượt xuất hiện. Đám phóng viên khi thấy những người chơi thì như mèo thấy mỡ. Tất cả đều nhao nhao lên, tìm mọi cách để lấy tin sớm nhất. Đột nhiên, từ phía xa xuất hiện một cái đầu bóng loáng. Mà Chunhwa lúc này, không chỉ tóc mà toàn bộ lông trên người đều rụng sạch. Nhìn thấy cảnh này, một anh phóng viên đầu hói còn cho rằng nguyên nhân là do lao lực quá độ. Cả đám phóng viên đều rùng mình không dám tưởng tượng những gì xảy ra trong đó. Từ phía sau, Teresa bước ra tuyên bố: người chinh phục mê cung không phải là Song Chunhwa. Chậm chậm một người bước ra phía trước.
cô giới thiệu Jin Hee mới là người làm điều đó. Lập tức, toàn bộ máy quay chĩa thẳng về phía cậu ta. Mà lúc này hai người của hiệp hội cũng lập tức báo lại thông tin về trụ sở. Lẫn trong đám người trinh phạt, Ha Jin cũng đang căm tức nhìn, gã đeo mặt lạ đã lấy mất hào quang của mình. Hết chương 23. Có vẻ như bên nhà ta giải quyết mê cung sa ngã hơi dễ dàng. Còn bạn nghĩ sao về việc này? Hãy bình luận phía dưới để S biết ý kiến của các bạn nhé. Với những bạn chưa đăng ký kênh, hãy bỏ chút thời gian để nhấn vào nút đăng ký, cũng như bấm vào chuông thông báo để S sớm đạt được 1000 sub. Còn bây giờ, trước khi vào chương tiếp theo, S muốn giới thiệu đến các bạn một bộ truyện mà mình đang thực hiện. Link mình sẽ để trong phần mô tả. Các bạn hãy vào xem và ủng hộ mình nhé. Tên vừa tiến tới liền vung đao nên chém. Chỉ thấy đao ảnh loang loáng, thoáng chốc đã tới gần đầu chàng. Mà lúc này, khi cương đao chỉ còn cách Sở Hàm nửa tấc, thì mắt chàng chợt hiện lên một đôi tà mâu. Chỉ trong khoảnh khắc, Sở Hàm đã tránh thoát khỏi đao chiêu. Nhanh chóng tay trái chàng trụm lại thành chảo, hất văng tay cầm đao của tên thuộc hạ. Mà sau khi bị trúng chiêu, cánh tay của hắn đã bị phế, không thể tiếp tục sử dụng. Mà lúc này, Sở Hàm cũng không có ý định ngừng lại. Đổi chảo thành chưởng, hắn nhíu đôi tà mâu lại, rồi phát lực, chỉ thấy một dấu ấn hình bàn tay đánh thẳng lên người tên thủ hạ. Người chơi mới solo cấp cao nhất. Chương 24. Sáng hôm sau, trên mọi mặt báo đều đăng tin về danh tính của kẻ đeo mặt nạ. Ngồi trong căn hộ của mình, Jin Hee vẫn điềm nhiên pha mì và đọc tin tức. Nhìn vào những thứ mà đám ký giả viết về mình, Jin Hee cũng phải tặc lưỡi. Vừa ăn mì, cậu vừa nghĩ đến những chuyện đã qua. Hiện tại, chỉ có duy nhất Teresa là biết được thân phận của mình. Nhưng cô bé đã hứa là sẽ giữ bí mật, hơn nữa có vẻ cô bé là người đáng tin, nên vấn đề cũng không quá lớn. Cầm trên tay chiếc nhẫn nhốt linh hồn của nữ hoàng, Jin Hee phân vân không biết có nên nói chuyện với cô ta hay không. Vừa để chiếc nhẫn gần mình, giọng chanh chua của cô ả đã cất lên. Sao tên nhân loại nhà ngươi lại dám nhốt ta ở một nơi tối tăm hôi thối như thế này chứ? Ngươi có biết ta là ai không? Như không nghe thấy lời của ả ta, Jin Hee cười nham hiểm nhìn vào chiếc nhẫn. Đầu tiên là chiêu quay tay đại pháp. Sau khi đã quay đủ 49 vòng hắn mới chịu dừng lại. Bấy giờ hắn mới hỏi ả ta có thấy thích món quà mà hắn tặng không. Lúc này nữ hoàng đã ở trên 9 tầng mây nên cũng không thể trả lời câu hỏi của hắn. Nhưng chỉ một lúc sau, cô ả lại giở thói chua ngoa. Vậy là Jin Hee đành phải sử dụng độc chiêu 18 bánh xe công lý với cô nàng. Vì đã có kinh nghiệm lần trước nên Alice tỏ ra hoảng sợ, cô xuống nước cầu xin hắn. Nhưng Jin Hee là kẻ có thù tất báo. Vậy là trong 3 tiếng tiếp theo, hắn liên tục sử dụng trò chơi con quay để tra tấn nữ hoàng. Sau 3 tiếng, cuối cùng thì hắn cũng đã dừng lại. Truyền một ít pháp lực vào chiếc nhẫn, hắn triệu hồi Alice ra ngoài. Vừa được thả, nữ hoàng đã định trả thù tên phàm nhân đã hành hạ mình trước đó. Nhưng nhìn lại thân hình của mình, cô chợt nhận ra mình đã bị thu nhỏ lại. Mà nguyên nhân của việc thu nhỏ này là vì Jin Hee đã phong ấn một phần sức mạnh của cô ta trong chiếc nhẫn. Giờ đây, sức mạnh của cô không còn đến 1% trước kia. Tuy vậy cô vẫn mạnh hơn ma cà rồng bình thường rất nhiều. Tức giận vì bị lấy đi sức mạnh, cô ôm mặt khóc nức nở. Thấy thế, Jin Hee cũng không đành lòng, cậu nói rằng những gì đã hứa trong tàn tích không phải tất cả đều là dối trá. Nhưng bé Loli vẫn ấm ức cho rằng hắn đã cầm tù cô. Thấy vậy Jin Hee dùng danh dự của mình ra đảm bảo, hắn sẽ cho cô thứ tự do thực sự mà cô hằng khao khát. Nghe vậy bé Loli cũng đã ngừng khóc. Cô hỏi ý hắn là sao khi nói vậy. Trịnh trọng Jin Hee nói với cô bé. Alice von Ataraxia, nếu cô giúp tôi sẽ loại bỏ những kẻ đã phản bội cô và giúp cô giành lại vị trí tộc trưởng của gia tộc Ataraxia. Trong lúc đó, một video về cuộc chinh phục hành lang sa ngã đã được đăng lên sảnh danh vọng. Sau khi xem xong, vô số người dùng đã để lại bình luận. Lần đầu tôi xem một thứ mà tay tôi phải siết lại dù đã biết kết quả đấy. Thật tuyệt khi anh ta một mình đối mặt với đám ma cà rồng. Cách di chuyển và kết hợp chiêu thức của anh ta không chỉ dừng lại ở mức lão luyện đâu. Anh ta giỏi cả về phép thuật và kiếm thuật. Một số người đã lờ mờ nhận ra anh là người đã phá hủy cây đước. Mà lúc này, Jin Hee đang đứng trước một tòa nhà chọc trời, nơi đặt trụ sở của công hội quạ đen. Sau khi quan sát xung quanh, anh lấy ra chiếc mặt nạ của ma nhân. Một lúc sau, tại tầng 1 của tòa nhà bất ngờ xuất hiện một tiếng nổ lớn. Mà tác giả của vụ nổ chính là Jin Hee, đang nghênh ngang bước vào. Ở bên kia, một đám xã hội đen đang trực chờ cậu từ trước. Sử dụng kỹ năng hỏa nguyên tố, Jin Hee bắt đầu tấn công những người kia. Mà lúc này trên tầng cao nhất của tòa nhà, hội trưởng công hội quạ đen, Shin Jong-su đang ôm đầu lo lắng. Mà ở một góc phòng, Park Han-ji đang phải chịu phạt vì đã làm hỏng việc trong tàn tích. Việc đánh thức đám hộ vệ không những không thể giết chết Jin Hee mà còn đem lại cho hắn ta hào quang. Điều đó khiến cho hội quạ đen tổn hại danh tiếng nghiêm trọng. Nhìn vào bản mặt vô dụng của tên thủ hạ, lão tiện chân đạp cho gã một đạp. Nhưng lúc này, từ phía ngoài bỗng phát ra động tĩnh, cửa phòng bị nổ tung. Bước vào là một gã đeo mặt nạ,
Vừa vào cửa, hắn đã hỏi hội trưởng. Nhìn tên mặt nạ, hội trưởng vội kêu người đến bắt hắn. Nhận thấy cơ hội lập công đã đến, Hanji vội bật người đứng dậy. Dùng thế sét đánh không kịp bưng tai, hắn lao tới Jinhee với ý định dùng một đòn kết thúc kẻ địch. Nhưng đột nhiên Jinhee lại bỏ mặt nạ ra khiến hắn ngạc nhiên, rồi dùng một cú đá móc, sút hắn bay sang một phía. Lúc này gã hội trưởng như chưa biết mình sắp gặp nạn nên vẫn còn cứng mồm đe dọa Jinhee. Nhưng anh ta chẳng thèm quan tâm mà ngồi phịch xuống ghế. Nhìn thấy đối thủ sơ hở, hội trưởng bèn vớ lấy thanh đao nhật dưới bàn. Kích hoạt thuấn đao cấp 5, lão nhảy lên mặt bàn, chuẩn bị bổ tới Jinhee. Chỉ thấy người lão lao nhanh như tên bắn về phía cậu ta. Chẳng mấy chốc, mũi đao đã gần đến cổ cậu. Bỗng keng một tiếng, một vật thể bắn thẳng vào cây đao khiến nó gãy đôi. Mà nhìn lại thì vật thể đó lại là một quân cờ. Lúc này vẻ mặt của Jinhee hết sức tự tin. Cậu nhặt thêm một quân cờ nữa rồi lạnh lùng nói: "Ông có thứ hoàn hảo để tôi ném đấy." Ngồi trở lại ghế, quân cờ trên tay cậu đã vào vị trí sẵn sàng, lúc nào cũng có thể bắn tới lão. Nở một nụ cười xảo trá, Jinhee đề nghị: "Chúng ta sẽ bàn bạc chứ, Jin Jeonsu." Hết chương 24. Vậy thứ mà Jinhee muốn bàn bạc là gì? Mục tiêu tiếp theo của cậu ta sẽ ở địa điểm nào? Hãy cùng chờ đón những điều thú vị ở chương tiếp theo. Và nếu bạn là người mới đến với kênh của mình, hãy giúp mình một đăng ký cũng như bật chuông thông báo để mình sớm đạt được 1000 sub. Còn bây giờ hãy cùng mình đến với chương tiếp theo của truyện. Người chơi mới solo cấp cao nhất. Chương 25. Lúc này hội trưởng đang mặt đối mặt với Jinhee. Nhìn vào thái độ ngạo mạn của anh ta, lão hét lớn: "Kang Jinhee, mày đến đây để trả thù tao chỉ vì vụ của Hanji ở hầm ngục sa ngã thôi à? Chỉ vì vậy mà mày đã hủy diệt toàn bộ tòa nhà này ư?" Còn chưa nói dứt lời thì Jinhee đã bắn quân cờ về phía lão. Chỉ nghe thấy vút một tiếng, quân cờ đã đập thẳng vào trán lão ta, khiến lão rú lên đau đớn. Lão ngã vật về phía sau, kéo theo một vệt máu dài trên trán. Lấy tiếp một quân cờ khác hướng về phía lão, Jinhee gằn giọng hỏi: "Ông nói có vẻ nhẹ nhàng nhỉ, chỉ vì thế thôi à?" Lão đã ăn không ít đau khổ từ phát bắn trước, nên lần này khi thấy Jinhee hướng quân cờ về phía mình, lão cũng không dám vọng động. Nhìn vào mắt Jinhee, lão bắt đầu dùng chiến thuật tâm lý. "Cứ bình tĩnh mà suy nghĩ đi, bọn tao có hơn 50 danh cơ hiện đang ở ngoài trụ sở." Nghe vậy Jinhee vẫn thản nhiên như không. "Vậy thì liên quan gì? Chúng sẽ đuổi theo mày đến cùng trời cuối đất nếu mày giết tao. Mày có hiểu điều đó có nghĩa là gì không? Nợ máu phải được trả bằng máu, một mạng đổi một mạng. Miễn là bọn ta còn dù chỉ là một hơi thở, giết chóc sẽ không bao giờ ngừng lại." Sau khi nghe gã hội trưởng nói, Jinhee vất quân cờ ở trong tay đi. Anh vục cả bàn tay vào hũ đựng cờ, bốc ra một nắm quân cờ. Vừa làm, anh vừa chậm chậm nói: "Lời của ngươi tuy vô lý nhưng lại rất thuyết phục. Những thứ máu hay thù sẽ khiến cho ta sau này mất ngủ đấy. Chi bằng giải quyết nhanh gọn tại đây thôi." Nghe vậy gã hội trưởng đã sợ xanh mặt, mà Jinhee lúc này đã sử dụng kỹ năng hỏa nguyên tố. Ngọn lửa lúc này đã chuyển sang màu tím. Vô số quang điểm màu tím do các quân cờ tạo ra lại lấy ngọn lửa làm trung tâm bay quanh không rời. Gã hội chủ khi thấy cảnh này bèn cầu xin Jinhee tha mạng, nhưng đã quá muộn. Bàn tay xòe ra, vô số quang điểm lập tức bay về phía lão. Mà đám quang điểm khi đánh tới phía hội trưởng, như trận mưa sao băng hất văng lão khỏi tòa nhà. Từ trên cao nhìn xuống, khuôn mặt Jinhee không chút biểu cảm. Sau khi xác nhận lão đã chết, hắn mới quay đi. Đến chỗ Park Hanji lúc này đã nằm bất động. Jinhee quyết định tha chết cho hắn vì nghĩ đến chút giao tình với Hanna. Nhìn xuống gã, Jinhee chỉ nhàn nhạt nói: "Từ nay đến khi chết, đừng để ta thấy mặt ngươi nữa." Nghe vậy thì Hanji cũng chỉ biết lặng im mím chặt răng. Liếc nhìn thanh niên canh cửa đang giả chết, Jinhee hắng giọng một tiếng, lập tức anh chàng liền bật dậy. Hứa sẽ để anh ta sống nếu anh ta có tác dụng với mình. Lập tức anh chàng tự giới thiệu mình là Kim Hee-won, năm nay 26 tuổi, đang phụ trách công việc chung của công hội. Nhìn anh chàng một lúc, cuối cùng cậu cũng lên tiếng: "Xóa sổ một công hội lớn thế này cũng phí, hay là để cậu điều hành nó nhé." Được đề bạt nhanh chóng, anh thanh niên cũng phải giật mình. Nhưng sau khi suy nghĩ, anh nói với Jinhee rằng dù mình có làm hội trưởng thì một kẻ chân ướt chân ráo như mình cũng chẳng ai chịu phục tùng. Nghe đến đây thì Jinhee lạnh giọng phân phó: "Cậu cứ làm tốt việc của mình, những thứ còn lại để tôi lo." Cầm trên tay nhẫn của Abraham, Jinhee cười nham hiểm: "Tôi sẽ cho cậu mượn một thứ." Cùng lúc này, tất cả những ranker của hội quạ đen đều nhận được tin nhắn. Tất cả những người chơi cấp A trở nên tạm ngừng mọi công việc và tập trung tại penthouse. Dù cảm thấy bất mãn với lệnh triệu tập, nhưng mọi người cũng đành làm theo chỉ thị. Vừa đến nơi thì nhóm ranker đã thấy một đám người tụ tập phía trước tòa nhà. Ngay lập tức một người trong số họ đã tiến đến dẹp đường. Khi cả nhóm tiến vào trong,
Xác của hội chủ đang nằm trên chiếc BMW kép của ông ta đã cứng đờ từ lâu. Tiến vào trong tòa nhà, một cảnh tượng chết chóc bao trùm khắp nơi. Trong đầu thanh niên danh cơ bắt đầu đặt nghi vấn về kẻ triệu tập mọi người. Tiến lên tầng thượng, hắn bắt gặp thanh niên đeo kính đang ngồi ở vị trí hội trưởng. Không nói hai lời, hắn triệu hồi vũ khí phóng về phía anh ta. Túm lấy cổ áo kính đen, gã vanh cơ tra hỏi nguyên nhân của tất cả những việc này. Nhưng đến đây, hắn mới nhận ra trong phòng còn có một cô bé loli tóc trắng. Bị đám người làm ồn, cô bắt đầu cất lên chất giọng chanh chua của mình. Đúng là phiền phức thật mà, ta đã bảo ngươi đừng để ta phải can thiệp rồi. Sau khi thấy cô bé, gã vanh cơ lại tiếp tục tra hỏi anh đeo kính. Bị ngó lơ, tâm hồn bé loli có chút tổn thương. Sắc mặt cô ta bỗng tối sầm lại, chỉ thấy trên người gã vanh cơ phát ra luồng ánh sáng. Mà sau khi ánh sáng phát ra, tầng lầu của tòa penthouse lại tiếp tục bị nổ tung. Nhìn vào động tĩnh lớn như vậy, Jin Hee cũng phải thở dài ngao ngán. Cái con bé Alice này, mình bảo nó điều hành công hội chứ có bảo nó phá hủy nơi đó đâu. Lúc này, tin nhắn từ công hội thức tỉnh cũng được gửi tới. Họ yêu cầu Jin Hee phải báo lại kết quả bài kiểm tra thức tỉnh trước thời gian quy định. Xem xong, Jin Hee nhanh chóng hòa vào dòng người trên phố. Vậy là đã tròn 2 tháng từ khi tháp thử thách xuất hiện. Mọi người cũng đã dần quen với sự hiện diện của nó. Thời điểm này, thứ mà người ta hay nói đến chính là người đeo mặt nạ và việc anh ta chinh phục được tàn tích. Nhưng chỉ duy nhất 2 người trên thế giới này mới biết được thân phận thật sự của anh ta. Một là ông chú Kim, đội trưởng đội mang vác. Hai là Teresa, nữ vanh cơ nằm trong top 100 thế giới. Nhưng cả 2 người đều thề sẽ giữ bí mật này. Vậy là Jin Hee quyết định sẽ sống với 2 thân phận khác nhau. Tiến đến hiệp hội thức tỉnh, Jin Hee đang chuẩn bị cho những bước tiếp theo trên con đường độc chiếm tất cả của mình. Hết chương 25. Vậy là càng ngày nhân vật chính càng thể hiện mặt tối của mình. Bạn nghĩ sao về Kang Jin Hee? Hãy để lại bình luận phía dưới để cho mình và mọi người cùng biết. Và nếu đây là lần đầu bạn đến với kênh của mình hay chưa đăng ký kênh, hãy bỏ chút thời gian nhấn vào nút đăng ký và bấm vào chuông thông báo để giúp mình đạt 1000 sub trong thời gian tới. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.